Mùa hè rực lửa với biển xanh cát trắng, những câu chuyện tình lãng mạn, cảm xúc của tuổi trẻ. 8 bạn trẻ, 8 cá tính có cùng mục tiêu tìm kiếm một nửa của trái tim. Liệu họ có tìm thấy nhau? Và đặc biệt, Traveloka sẽ đồng hành cùng các thành viên với chuyến du lịch cho cặp đôi bí ẩn nếu giữ bí mật được đến cuối chương trình. Huỳnh Tuyết Anh, 23 tuổi, hiện là nhân viên phát triển kinh doanh, đam mê lớn nhất là võ thuật, đã trải qua 3 mối tình. Nguyễn Thành Tâm, 29 tuổi, hiện là huấn luyện viên thể hình, đã trải qua 4 mối tình. Nguyễn Thị Mỹ Hà, 24 tuổi, công việc hiện tại là người mẫu ảnh và giáo viên dạy nhảy, đã trải qua 2 mối tình. Đoàn Tấn Nam, 27 tuổi, quản lý công ty sự kiện, đã có 4 mối tình. Công việc bận rộn khiến anh không có nhiều thời gian dành cho chuyện tình cảm. Nguyễn Thiếu Lan, 21 tuổi, có nickname là Mèo. Công việc hiện tại là người mẫu, chỉ mới có 1 mối tình. Lê Quang Sơn, 26 tuổi, công việc chính là marketing, đã có 2 mối tình. Lê Tư, 24 tuổi, là nhân viên tư vấn chứng khoán, đã trải qua 2 mối tình. Nguyễn Quốc Huy, 29 tuổi, huấn luyện viên kickboxing, Muay Thái, đã trải qua 2 mối tình. Xin chào mừng mọi người đến với Clubhouse series 6. Muốn thông báo với bạn một tin thì trong các series đó là cặp đôi bí ẩn nếu mà giữ được mối quan hệ của mình đến cuối chương trình thì sẽ được một chuyến du lịch nước ngoài của Traveloka. Rồi chúng ta sẽ đi đâu? Rồi chúng ta lên luôn. Tình yêu mà giống như là mình đang chơi cái gì vậy trời. Mình đừng có làm khổ mình, đúng không em? Quá hồi sáng anh lại mất điểm nữa rồi đó anh quá mất điểm. Chiếc xe hồng đang đưa các bạn đến La Ghi, Phan Thiết, nơi có những đụng cát trải dài cùng những bãi biển xinh đẹp. Tại sao chương trình lại đi ngang qua cái đường này? Sao mà đẹp quá vậy? Lại nói như vậy. Huy đã có tình cảm với Tuyết Anh. Lê Tư ấn tượng nhất với Sơn. Hà và Tâm cũng có điểm hợp nhau. Mỗi người một tính cách, liệu họ sẽ thể hiện tình cảm của mình thế nào? Ai sẽ tìm được tình yêu và liệu cặp đôi bí ẩn có vượt qua được thử thách để nhận được chuyến du lịch từ Traveloka? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Chiếc xe hồng đang đưa các thành viên đến La Ghi thì dừng lại nghỉ tại một cảnh đẹp ven đường. Oh my god! Trời ơi, tại sao lại cho tôi ở đây? Tại sao lại gợi nhắc tôi? Buồn quá nè. Thì bị gió ơi, anh mà cầm 2 tay vậy. Cẩn thận á. Quay ra đây, quay ra đây. Anh chụp xong anh gửi hình Bên đây nè. Messenger nè. Chụp đi. Các thành viên lại tiếp tục lên đường trong không khí thật hào hứng. Quanh đây. Bạn ơi, cùng tôi hát lên nào, chạy lên nào. Anh San chơi là. Chạy qua. Địa điểm lần này của ngôi nhà chung là Lucky Farmstay, một địa điểm nghỉ dưỡng mang phong cách đồng quê yên tĩnh, tránh xa những ồn ào của phố thị. Thật may mắn cho các cô gái là một mình Huy cũng đủ sức mang vác đồ đạc của cả 3 người. Trời ơi, sao anh ga lăng quá vậy? Dân học giỏi có khác nhờ. Chị cũng tính nói. Anh nói để tụi em đem lên cũng được. Thôi anh đem lên luôn đi. Tâm cũng tỏ ra không hề thua kém. Sau khi dọn dẹp hành lý xong, một chiếc xe bò đã chờ sẵn để chở các thành viên ra bãi biển. Hình như đây là lần đầu tiên Tuyết Anh đứng gần một chú bò đến như vậy. Ê, cho ngồi miếng nha mày. Wow. Ôi trời ơi. Quá chú tâm về chú bò, Tuyết Anh đã quên mất một việc. Mấy chị ơi, nhanh lên. Ủa, mọi người mang dép hả? Anh định kêu đi chân đất.
May cho cô nàng đã có một chàng trai lo cho Tuyết Anh mọi việc. Mình leo lên đây ngồi hết hả anh? Cảm ơn anh. Lên đường. Ôi để ơi. Quay xe, quay xe. Quay cho ốc lên nha. Mình đang đi xe bò. Ở đây bình yên như quê nè. Thì ở đây là anh. Đó là phải cả luôn. Đi thôi. Đó đẹp quá. Ôi hình như ở ngoài kia. Ôi đẹp quá. Trời ơi cái gì kia. Của tụi mình thiệt á hả? Đây cái này là của mình nè. Ai có tiền không? Ai có tiền không? Vừa ăn vừa. Thôi ăn kem đi, đi ăn kem đi. Ăn kem không? Không ăn tiền được không? Được. Bất cứ lúc nào hễ gặp khó khăn, Tuyết Anh chỉ cần gọi Anh Huy ơi. là ngay lập tức Huy có mặt để giải quyết hết mọi khó khăn cho cô. Rồi anh mua thiệt luôn á hả? Cảm ơn anh. Biển xanh, cát trắng, nắng vàng, tất cả đều thật lý tưởng cho một chuyến đi chơi của các bạn trẻ. Lên rồi bồng trọng tài về được không? Không. Ta cướp trọng tài được không? Không. Không được hả? Trời ơi con này đỏ. Sướng quá chết không được. Phải. Quay. Cha đâu. Số 1 lên, số 1 lên. Số 1 Mà kia. Số 3 lên, số 3 lên. Số 3, số 3, số 3. Em chuyện lại đó nè. Thôi đây là được không? Cậu phải lên cái sàn kia thì thôi nha. Cậu phải lên cái sàn kia thì thôi. Đi. Đi. Thôi em ra còn em lên. Ủa lên đâu? Cái sạn luôn à? Thiệt luôn anh thề. Ấn tượng đầu tiên. Lúc đầu mà em đi vô em thấy Đó mà trong em cái thực mạnh người ta làm đúng rồi. Oxy ngớt tim em kiểu trời ơi cao tao bạn mở kìa. Đau tim quá em hiểu không? Xong tự nhiên cái lúc anh thay đồ xong em nhìn xuống trường một bị giấy hả? Xong chơi trò chơi trường âm điểm luôn trời ơi em âm điểm luôn rồi. Ít là anh Huy còn có cái để trừ, còn mấy anh còn lại chưa có điểm để trừ. Trong này có ai tự quyền lát nữa đánh lẻ với mình không? Anh nói vậy là hơi vô duyên luôn á. Đánh tập thể đó. Đánh tập thể đó. Phải quay qua. Em gì? Em Lan, em Hà, em Tư, em Đánh nói lại nha. Đánh. Đừng muốn đánh riêng hay đánh tập thể. Lan nè, Khang nè, các em có thể đánh lẻ với em không? chơi một phát 4 đứa. Ghê không? Ấy không coi anh em. Đồng ý đi. Không coi anh em tụi mình ra gì Đồng hết. ý cái lá có bị đánh không? 10 ngày lạnh, mình sẽ ngược lại các ngày khác. Quan trọng là có đi với anh hay không thôi á. Nó đánh mà. Mình sẽ nhường lại các ngày khác. Who do you think you are, man? Cha lại sai nữa rồi. Buổi tối nay vẫn chưa trọn vẹn vì còn thiếu một thành viên. Hôm nay mình thiếu một cái thành viên nam. Thì thành viên nam đó em đã gặp buổi sáng hôm nay. Anh đó tên là Nam, ảnh làm về event. Thì sáng nay anh có việc anh phải thi công cái văn phòng của ảnh cho nên không tới được. Thì có thể là anh sẽ tới sau. Nhưng mà em có số contact của ảnh cho nên là bây giờ mình thử gọi cho ảnh coi là ảnh đang làm cái gì. Em có đặt một biệt danh cho ảnh đó là anh Nam Phồng Phình. Thì mọi người tại vì tóc của ảnh rất là phồng phình và rất là đẹp. Em nghe đồn mà tóc tự nhiên không uống. Dạ lo anh Nam hả? Dạ hết rồi, nghe là người đẹp. Dạ Chơi gì ngoài đó. anh cho em hỏi anh Nam trong lớp house đúng không anh? Đúng rồi, năm nay đi mua 2 cốc rồi một cốc bơi rồi giúp nào. 2 cáo thì bị Đừng đi đạo mày. các cái bài đó nữa. Cho tụi mọi người ra chơi mọi người. Anh ơi, anh gọi lại cho em được không? Tại điện thoại em không có tiền. Ok, tao gọi lại cho. Vậy cũng có nữa hả? Phồng phình là tim em vỡ nát. Tôi đã bảo là anh Nam phồng phình rồi. Giọng ảnh không có men ha, không biết người ảnh có men không? Nhưng mà em test rồi chị, ảnh men. Đúng rồi. Dạ, anh Nam, bây giờ em sẽ giới thiệu anh Nam tới từng thành viên trong Love House Season 6 của mình. Đầu tiên, đó chính là Ủa
Em là thiếu tiền nha anh, em thiếu tiền, em sinh năm 97 là thành viên nhỏ nhất nhà chung anh nhé. Em cao 1m70, nặng 50 kg nha anh nhớ em nha. Ok rồi, bye bye anh, em chào anh. Đúng rồi, thiếu tiền đó anh. Rồi anh lên đây rồi em nói tin thật cho anh nghe, ok. Bạn nó khi xài bơi á. Đúng rồi. Em nghe anh Nam hùng hồn này em thấy thích anh rồi đó. Dạ em nghe. Em nói với anh, em muốn nói thật với anh là em không hề đặt biệt danh cho anh, em không hề luôn á. Mấy bạn tự đặt là tự tưởng tượng anh, mấy bạn đặt ra thôi. Chứ hả, người đầu tiên đặt là em đó. Không, em không biết, nói chung em không Có một cái cảm giác sâu thẳm bên trong tâm hồn muốn che chở cho người con gái đó. Trong thời gian đầu còn nhiều ngại ngùng, để giúp các thành viên mạnh dạn thể hiện tình cảm, ban tổ chức đã đề nghị các thành viên chơi một trò chơi. Mỗi bạn sẽ ghi tên mình và tên người mình ấn tượng ngày hôm nay vào một mảnh giấy. Đã đến lúc những cảm xúc ban đầu được nói ra. Trong tờ giấy đó mình ghi tên Tuyết Anh. Trong tờ giấy đó thì Tuyết Anh đã ghi anh Sơn vào. Tại vì anh Sơn thì so với các anh thì anh Sơn rất là vui vẻ. Thì cái ấn tượng đầu tiên của mình thì mình cảm thấy là rất là thoải mái khi mà giao tiếp với anh Sơn. Mình cũng rất là muốn có một cuộc hẹn riêng với anh Sơn. Trong tờ giấy thì em chỉ ghi mỗi tên thằng Sơn thôi. Bởi vì sáng với giờ lúc đi trên xe thì em cảm thấy là ấn tượng nhất là bạn Sơn. Là người lúc đầu thì khá là kiểu như là nghiêm tính á, nhưng mà chừng sau mà khi đã hòa nhập vào mọi người bắt đầu lầy rồi á thì cũng khá là buông lụa, khá là vui. Thì ở trong lá thăm đó thì mình ghi tên của bạn Tuyết Anh. Lý do mà mình ghi tên bạn Tuyết Anh á là bạn hôm nay gây ấn tượng rất là mạnh với mình, với cái khả năng thứ nhất là khả năng diễn sâu của bạn khá thú vị. Với lại mình có nói chuyện trao đổi với bạn Tuyết Anh á, thì bạn rất là thông minh, rất nhạy bén, nói chuyện khá hợp. Em ghi tên anh Tâm. Bởi vì em người đầu tiên mà em gặp là anh Tâm. Rồi ngồi ở trên xe em nói chuyện với ảnh á, thì em thấy ảnh nói chung là có nhiều cái sự tương đồng. Mình chỉ cần nói ra một nửa thì anh đã nói được cái vế sau, nên em cảm thấy hợp khi nói chuyện. Này là mình ghi tên Hà. Thì tại vì ấn tượng với Hà tại vì là có lẽ là Hà là người gặp đầu tiên cũng nói chuyện với Hà nhiều nhất. Thấy Hà cũng hòa đồng, nói chuyện vui, nói chuyện cũng hợp với nhau. Trong nhà tờ giấy đó thì em ghi anh Nam Hồng Hình. Không, lý do tại sao em ghi anh Nam Hồng Hình tại vì em rất là tò mò vì người đó chưa xuất hiện. Và những cái người mà em gặp thì em vẫn chưa thấy có cảm giác nhiều lắm. Không có. Cảm thấy hơi thất vọng ở hết lúc mà em ấn tượng vì lúc ảnh cất giọng nói nên làm em vỡ tan, kiểu không như mình tưởng tượng ấy. Không, mà nếu mà em cũng vẫn hy vọng về một ngày mai tươi sáng là chiều mai anh sẽ về và em sẽ gặp mặt anh trực tiếp và nói chuyện và tiếp xúc một cách thực tế hơn, chứ không phải là tưởng tượng qua lời nói của chị Tuyết Anh. Chỉ mong vậy thôi. Và những mảnh giấy chứa đựng cảm xúc ban đầu ấy sẽ được đưa đến nơi cần đến. Ai hướng về ai, những người trong cuộc giờ đã rõ. Khi mà Tuyết Anh nhận được 2 cái tờ giấy mà của 2 chàng trai gửi cho mình thì là đầu tiên là Tuyết Anh rất là mắc cỡ, không biết tại sao lại mắc cỡ nữa nhưng mà rất là mắc cỡ. Thì Huy á, thì Tuyết Anh không có thấy bất ngờ, tại vì những cái hành động của Huy thì cho Tuyết Anh thấy được là Huy cũng có cái ấn tượng với mình. Tuyết Anh là một người rất là thật thà, rất là hiền, rất là tinh tế. Nhưng mà so với anh Huy, anh Sơn thì thích nói chuyện với anh Sơn hơn, tại vì anh Sơn có múi hơn á. Mình nghĩ là Tuyết Anh ghi tờ giấy đó là Sơn. Mình cũng thấy có hơi một chút buồn, kiểu vậy thôi. Sau khi mà em đọc được cái tờ giấy là anh Tâm cũng ấn tượng em thì em cảm thấy
cái ấn tượng trong mình nó tăng thêm chứ nó không đổi. Bởi vì khi mà nói chuyện với ảnh á thì mình chỉ cần nói vế đầu thôi là ảnh đã hiểu cái vế sau, và ảnh cũng có thể hiểu được cái câu tiếp theo mình định nói, cho nên cảm ấn tượng của mình nó tăng lên. Những người hướng về nhau sẽ có một cuộc hẹn riêng với nhau trong đêm nay. Sao Hà ngồi mình buồn nhở? Đi toilet không? Tối ngày toilet hoài. Vô. Mình có bia uống kìa. Người này cũng giống bia. Còn lại ở nơi này là những con người không nhận được mảnh giấy nào. Nên chưa nói đúng câu, nó hơi kỳ. Nó nói tay nó là đàn ông tốt thì hay về bác. Chính xác là vậy, chính xác 100% là phụ nữ đó. Đàn ông mà sống một kiểu dạng là đểu này nọ nữa, đểu có cái chất đểu ở trong phụ nữ là thích, nhưng đó là sự thật. Hello em. Hello anh. Mắc cười gì? Không, mình đang nói chuyện bình thường bạn bè mà. Thì cho anh hỏi một câu nha. Dạ. Em cảm xúc của em như thế nào? Cảm xúc về vấn đề gì? Thì cái cuộc hẹn này nè, anh cũng khá bất ngờ. Em thấy mắc cỡ. Em đừng mắc cỡ mà em làm chú tệ hội đồng quản trị giùm anh nha. Anh là em phải okay. Thôi em cảm thấy mắc cỡ thôi, cũng thấy bất ngờ. Tại vì em có nói là em có viết trong cái giấy là em có ấn tượng với anh. Tại vì là anh vui. Tại vì cái lúc mà em nói chuyện thì cái người có múi nhất là anh thôi. Anh với lại hai anh kia cũng nhớ tên, mà lại ba bạn nữ em lại bị quên tên đó. Đó là kiểu như mình vô đây đúng mục đích rồi anh. nhớ tên con trai. Tôi mấy đứa nữ cho em ngủ ngoài, em không nhớ tên nó cho ngủ ngoài đó. Thứ nhất là về cách nói chuyện, suy nghĩ của em á, với anh khá tương đồng. Anh nói ra em có thể hiểu và em nói ra anh cũng có thể hiểu. Dạ. Anh quý em, quý lắm. Và em có một khả năng diễn sâu, rất có duyên đó. Một khả năng diễn sâu rất có duyên, ok. Trong em làm cho anh có ấn tượng mạnh nhất trong ngày hôm nay. Chứ cảm xúc anh thì anh chỉ đang ở mức là quý em. Thì em cũng là em, ở mức là ấn tượng. Em thì nhìn em cũng bé bỏng, nhìn cũng cưng lắm. Dạ. Em có cái tật đó nha, là em yêu thì em yêu rất là nhiều, nhưng mà yêu nhiều nhưng mà đến mức mà gọi là em yêu lắm luôn á. Yêu gọi là chết đi sống lại, kiểu như yêu hết mình, yêu không còn gì để yêu nữa. Anh khách quan là anh nhận thấy nếu như em như vậy thì em vậy là ngốc nghếch rồi, tự làm tổn thương mình rồi. Đâu có được. Hai người cũng cùng đều là cái cột trụ wifi để mà cùng nhau bắt sống. Chứ không thể nào em cứ phát wifi, người ta chỉ là điện thoại, người ta nhận thôi. Người ta sử dụng wifi của em thôi, còn người ta không có phát lại wifi cho em, đâu có được. Tự nhiên một phía như vậy, đơn phương như vậy sao được. Thì như vậy anh mới nói là em như vậy là ngốc, không có nên như vậy. Rút kinh nghiệm. Mình đừng có yêu bằng cảm xúc, yêu nhiệt thành mà một cái cách mà gọi là mù quáng. Mù quáng thì nó hơi nặng, nhưng mà gọi là yêu mà không có suy nghĩ. Mình cũng hơi bất ngờ là cô bé này cũng tâm sự với mình nhiều như vậy. Tâm nhận xét em hơi yêu theo bản năng, hơi kiểu như là ngốc nghếch một tí. Nói chung là đó là lúc trước thôi, bây giờ thì cũng có sự thay đổi. Thì anh Tâm khuyên cũng đúng, cái đó là em đang từng ngày muốn như vậy. Mấy ngày đầu tiên thì mình nghĩ là ấn tượng là vì là dễ nói chuyện với nhau, dễ chia sẻ. Còn thích hay không thì chưa, bây giờ thì tại thì cũng chưa có thích. Gặp được em một người trẻ mà suy nghĩ phải nói là già đấy. Em nói Suy nghĩ già thôi, chứ còn mặt em thì trẻ, gọi là gì ta, trẻ măng à. Non lắm, nhưng mặt còn non nớt. Với lại anh thấy em cũng có một cái sở thích giống anh nữa, thích nhậu đúng không? Em nhậu ở đây không phải là nhậu bia, không phải là nhậu kiểu đó, mà là em thích một cái quán bar. Không phải là bar nữa, mà một cái quán ngồi chill, nhạc nhẹ, không phải búp luôn, nhạc nhẹ, nhạc jazz nhẹ, và có những cái món giống như là wine hay là cocktail hay là những cái rượu uống nhẹ, nhưng mà phải có không gian nhạc đủ nhỏ để cho mình nói chuyện với nhau. Nó sẽ không phải là dập giống như ở trong đúng bar, rồi, không và sơ bộ ánh như sáng trong bar. với là ánh sáng vàng, và ngồi thì sẽ ngồi ngay góc anh quầy biết bar. một chỗ, nếu mà có dịp thì anh sẽ dẫn em đi. Ok. Với tư cách là hai người bạn nha. Ok. Anh cũng
quý em, thích làm bản thân cho em cơ. Hôm nay mình có được hẹn với lại bạn Tuyết Anh. Thì bạn ấy thì mình cảm thấy bạn giống như là một cô em gái vậy. Nhưng mà cô em gái này lại có một cái đặc điểm là thông minh lanh lợi, có nhiều cái tài lẻ, nói chuyện cũng hợp gu. Mình cũng mong muốn là sau này sẽ có thể trở thành bạn thân với nhau. Thì hai anh em cũng có rõ ràng với nhau là chỉ là hai đứa cảm thấy là tung hứng hợp với nhau thì hẹn ra nói chuyện, và anh cũng muốn là theo kiểu là nó gặp gỡ những người bạn mới và xây dựng mối quan hệ là bạn thân thôi. Thì mình cũng ok, cũng đồng ý, tại vì cũng là ngày đầu gặp nhau thôi. Thì vậy đó, mình cũng sẽ cho bản thân mình cái cơ hội để mình tìm hiểu những cái thành viên còn lại trong Clubhouse. Nếu mà gọi là tâm lý mà gọi là thợ săn mà kiểu lão làng, Thợ săn lão làng. thì nó hay có cái kiểu như dạng là rồi nắm tay rồi sẽ có buộc là phải tiến đến cái giai đoạn sâu hơn, rồi buộc phải tiến đến giai đoạn sâu hơn nữa. Vì nếu không á thì người con gái đó họ sẽ cảm thấy mà chán. Theo kinh nghiệm của anh được biết nhiều người họ kiểu là quen phụ nữ á, hay là kiểu là nếu mà kiểu mà đã chiếm hữu được rồi á, sau này có bỏ cũng là coi như là cũng là kiểu là lời vậy kiểu gì á. Đúng rồi. Còn người phụ nữ thì lại thiệt thòi. Thiệt thòi. Quy luật bất biến của gọi là cánh đàn ông á, anh thẳng thắn thừa nhận là như vậy. Qua cái cuộc trò chuyện đó làm thay đổi hoàn toàn suy nghĩ của em về anh Huy. Nghĩa là nhìn nhận nó rất là khác, nó không có còn cố chấp hay là gì nữa hết, mà nhìn nhận ở đây ở một góc là thương cảm nhiều hơn. Và vấn đề ở đây là giữa việc thích và việc yêu á, nó có một khoảng cách rất là xa. Và em cảm thấy là anh Huy là một người đàn ông rất là tốt, quá là tốt đi, nên là em cảm giác là em thích anh đó. Còn một cái việc tiến xa hơn là cái việc yêu á, thì em nghĩ là em sẽ không bao giờ lựa chọn một cái người đàn ông như vậy. Dù em có thích một ai chăng nữa mà người đó kiểu em cảm giác có cái gì đó không an toàn là em sẽ không có để tình cảm mình thả ra nữa. Em sẽ dừng tới đó thôi. Mặc dù rất là nhiều mình sẽ không. Giống anh như kiểu như anh ví dụ anh quen người con gái nào mà như anh cảm thấy là không muốn là không làm được cho họ hạnh phúc, không lo lắng, không lo lắng được cho không. Anh chỉ có cảm giác là không anh cảm thấy là anh thương người đó như người thương anh, nhưng mà anh cảm giác anh thấy là không phải cảm giác như anh thấy rõ, anh biết trước tương lai luôn, anh sẽ không lo được cho người đó. Như là người giống như em đi, em xứng đáng được nhiều hơn nhiều. Ok. Bởi vậy nên lý do tại sao tại sao không có ai một tờ giấy cho em. Lý do tại vì không phải. Ok, anh có lỗi. Cảm giác mà mình bị tổn thương trầm trọng khi mình thua gì ai mà không có một tờ giấy ghi cho mình. Kiểu người ta sợ, hiểu không? Không có đến, hiểu không? Em biết. Ở đây rất là nhiều người không có tờ giấy mà. Một người con gái là xinh đẹp, có thể là họ có thể là quen người tốt hơn anh nhiều, giàu có hơn anh thế này rồi, nhưng mà anh không lo được cho họ một cái. Anh cảm thấy tại vì anh muốn là khi mà thương người phụ nữ anh phải lo cho họ cái cuộc sống mà tốt nhất có thể. Lúc đầu thì tưởng anh lầm lì ít nói, tưởng lạnh lùng boy đồ kiểu tỏ vẻ thần thái ha, nhưng không phải, là do anh ít nói thật. Kiểu lúc mà nói chuyện với anh thì mới biết rằng anh rất là tâm lý, rất là thương, nghĩ cho người con gái rất là nhiều mà anh không nói ra. Và anh cũng làm thì rất là khó để nhận biết được cái cách mà anh để thể hiện cái tình cảm của anh thì rất là khó. Người ta không có cần giàu sang phú quý, người ta chỉ là người ta thương anh hơn thì sao? Anh có buông bỏ người ta, anh có rũ bỏ người ta không? Tức là anh sẽ nói hết lời hết cách. Còn người ta vẫn yêu anh thì sao? Thì anh sẽ hết lòng với người ta. Thì anh nói nếu mà thật sự anh nghèo anh khổ gì đó, nếu mà em muốn đi cùng anh hết đoạn đường này thì anh sẽ vì em mà anh cố gắng làm tất cả vì em. Cần là hai đứa tin tưởng nhau thôi, yêu thương nhau thôi. Đừng có ai quá vĩ đại. Chết cha rồi tiệt chủng, bây giờ sao? Giờ em mới chỉ bỏ anh vô lồng kính rồi mỏi chân lên rồi đó. Đàn ông bây giờ những người như anh là hơi bị hiếm rồi đó anh. Nên là bảo là trời ơi, anh Huy anh hiền quá, em thấy anh hiền quá luôn. Không mà thì cũng hơi thiệt, tại vì thương đúng, nhiều, chính thương xác hơn á.
Thôi không phỏng vấn nữa. Anh đổ mồ hôi luôn rồi. Anh suy nghĩ nhiều anh đổ mồ Nãy hôi. giờ kiểu giống đúng phỏng vấn luôn á. Tội nghiệp bác Tê. Hai đứa hỏi Nhưng mà rất là cảm ơn anh, bởi vì qua cuộc trò chuyện này em cảm thấy em hiểu anh hiểu nhiều hơn rất là nhiều. Mọi người cảm hiểu anh nhiều hơn. Chứ không có kiểu Bởi vì có hồi cái kiểu nãy những đó, người ít hồi nói nãy là là rất là phỏng thật vấn á. nha. Em lại thích như vậy, kiểu ít nói chứ không phải nói quá nhiều nó thành diện. Anh Huy chứ có vẻ anh Huy có hy vọng một chút. Tại vì anh chững chạc, kiểu giống như là anh suy nghĩ rất là nhiều. Thì nếu mà một phút nào đó anh làm mèo rung động thì mèo sẽ tấn công anh. Ngôi nhà chung Series 6 đã đưa các thành viên đến với La Ghi, một thị xã biển bình yên. Những ấn tượng ban đầu đã xuất hiện giữa các thành viên. Huy đang hướng về Tuyết Anh và Lê Tư thì đang để ý Sơn. Tâm và Hà đang dành sự chú ý cho nhau. Lan đang dành hy vọng cho Huy. Và Nam, chàng trai còn đang mải mê công việc, sẽ đến vào hôm sau. Câu chuyện tình yêu của 8 bạn trẻ sẽ đi đến đâu? Ai sẽ thành đôi với ai? Cặp đôi bí ẩn liệu có bảo vệ được tình yêu và bí mật của mình để nhận được phần thưởng từ nhà đồng hành Traveloka? Mời các bạn đón xem.